萧炎欲取幼生体陨落心炎，却意外唤醒了阵法斗技并不完整。谁知沈云竟感应到报复也随之而来，为逼迫萧炎现身，他们的中州之行带来什么样的隐患？ Thời gian qua đi, lúc này Tiêu Viêm đang trong quá trình rèn luyện phân thân của mình. Nhất thời, bên ngoài phân thân, từng luồng năng lượng khủng bố rất nhanh đi vào bên trong phân thân và thiêu đốt, khiến phân thân của Tiêu Viêm sắc mặt dần trở nên khó coi. Cứ thế, hai thân ảnh Tiêu Viêm ngồi khoanh chân, mặt đối mặt, một người sắc mặt nghiêm túc, một người toàn thân bị ngọn lửa vô hình bao vây, thân thể hư ảo. Ở bên trong hỏa diễm có sự ba động rất nhỏ, mà theo sự rèn luyện của hỏa diễm, trong lúc mơ hồ cũng có một số tia hỏa diễm ảm đạm chậm rãi dung nhập vào bên trong phân thân, làm cho bên trong phân thân hư ảo kia xuất hiện nhiều hơn các tia hỏa diễm vô hình. Màn đêm cứ thế qua đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm chậm rãi mở hai mắt, anh ấy lẩm bẩm nói: rèn luyện phân thân quả nhiên vô cùng khó khăn, dựa theo tốc độ này phải mất 2 tháng mới có thể đạt tới cảnh giới đăng đường, không biết bao giờ mới có thể tu luyện đại thành. Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm khẽ thở dài. Nghe thế, Thiên Hỏa Tôn giả thanh âm liền vang lên nói: tiểu tử nhà ngươi đúng là tham lam, tên Phí Thiên kia ước chừng cũng phải tu luyện 5 năm, mà ngươi chỉ thời gian ngắn đã ngang bằng với hắn, còn thấy chưa đủ sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười, anh ấy khẽ lắc đầu lẩm bẩm nói: Thiên Mục Sơn Mạch có lẽ đã được biển người lấp đầy, đi thôi, tìm kiếm cơ hội đột phá đấu tông. Dứt lời, thân hình Tiêu Viêm cũng liền đi nhanh vào sâu bên trong rừng. Cũng trong lúc đó, ở một nơi khác, trên những vách núi chập trùng được bao phủ bởi những lớp tuyết trắng xóa, đứng trên lưng một con tiên hạc xuất hiện một bóng hình trắng như tuyết. Theo sau thân ảnh này là rất nhiều cường giả với 2 cánh sau lưng. Nhìn thấy nó, ở phía dưới, một vài người bàn tán nói: đây là Thất Thải Linh Hạc, không phải là tọa kỵ của Phượng tiểu thư Phong Lôi Các hay sao? Gần đó, thấy tiếng xì xào, Tiêu Viêm nghe được 3 chữ Phong Lôi Các, lông mày lập tức nhíu lại. Còn đám người kia, bọn họ vẫn xì xào tiếp tục bàn tán. Nghe xung quanh có vô số tiếng đàm luận rì rầm, Tiêu Viêm trong lòng cũng miên man không ít. Đến cảnh giới này, Tiêu Viêm vẫn không nhìn ra thực lực của nữ nhân kia, điều này khiến anh ấy có chút nghi hoặc. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn lên, nữ nhân kia khuôn mặt lãnh đạm, nhìn hai người bên cạnh nói: Mộc trưởng lão, lần này 3 tòa các kia có đưa người đến không? Cơ hội tốt để đột phá đấu tông, làm sao bọn họ có thể không đến chứ? Nghe vậy, thiếu nữ gật đầu thở nhẹ đáp: tranh đấu tại huyết đàm này cũng thật thú vị, náo nhiệt ngay từ chỗ cửa ra vào rồi. Tiểu thư, trước khi đi, các chủ đã căn dặn người nên cẩn thận, trừ 3 tên kia vẫn còn một người nữa. Đó là cái tên Tiêu Viêm kia phải không? Hắn là đại địch, người không nên khinh thường hắn, ngay cả các chủ cũng không bắt được hắn, tên này hẳn không tầm thường. Dĩ nhiên, ta có nghe, thế nhưng dựa vào thực lực bản thân hắn, liệu có thể sao? Mượn ngoại lực thì tính là gì? Hỏa trưởng lão yên tâm, ta cẩn thận là được. Dứt lời, nữ tử tên Phượng Thanh Nhi kia liền dõi mắt về phía luồng xoáy màu bạc trước mắt. Bất chợt, một luồng năng lượng như thủy triều cuộn trào dâng lan tỏa khắp không trung, khiến một ít người còn đang lơ lửng trên bầu trời bị thổi bay ra xa. Nhìn cảnh tượng đồ sộ như vậy, Tiêu Viêm cũng kinh ngạc. Ngay lập tức, anh ấy lẩm bẩm nói: không hổ là Trung Châu, kỳ quan như vậy, địa phương khác làm sao mà có phúc nhìn thấy. Thở phù một hơi, Tiêu Viêm đứng dậy, nhìn chăm chăm vào Thiên Mục Sơn. Lần này, năng lượng trong núi đã đạt tới một trình độ cực kỳ kinh khủng. Rời mắt khỏi dãy Thiên Mục, Tiêu Viêm nhìn về phía đường cửa lên đỉnh Yêu Mục. Lúc này, biển người khổng lồ đã bắt đầu chuyển động. Ăn cộ đi trước, lội nước đi sau, nên dù đây là Thiên Sơn huyết đàm, kẻ đầu tiên cũng sẽ là kẻ chiếm được nhiều lợi ích hơn cả. Vì vậy, ai ai cũng muốn mình là người may mắn nhất. Nhìn biển người sôi trào phía dưới, Tiêu Viêm khẽ mỉm cười. Theo ánh mắt anh ấy nhìn lên, Phượng Thanh Nhi lúc này cũng đã động thân. Cô ta nhìn hai người bên cạnh nói: hai vị trưởng lão, xin hãy đợi bên ngoài, mọi việc cứ giao cho ta. Dứt lời, ngón chân điểm nhẹ lên thân hạc, thiếu nữ váy hoa hóa thành một đạo cầu vồng bay vọt đi, rồi bất chợt hiện ra trên biển người chen trúc. Phía dưới, Tiêu Viêm thấy vậy cũng động thân, trong khi Phượng Thanh Nhi gần tiến đến nơi thì thân hình Tiêu Viêm đã phóng vụt qua đầu nàng. Thấy vậy, ánh mắt Phượng Thanh Nhi vô cùng kinh ngạc. Còn Tiêu Viêm vừa đáp xuống đất, anh ấy đưa mắt liếc về phía sau, khẽ cười nhẹ. Nhìn theo thân ảnh kia, nữ tử kia bực tức nói: đứng lại cho ta. Nghe thế, Tiêu Viêm vẫn lẳng lặng bước tiếp, không thèm đáp lại. Chứng kiến mình bị bơ đi, Phượng Thanh Nhi tức giận, sải lụa trên tay nàng cũng liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng Tiêu Viêm rất nhanh đã tránh né khỏi đạo công kích đó. Tức giận, Phượng Thanh Nhi lại một lần nữa tung ra giải lụa thứ 2 đánh tới. Thế vậy, Tiêu Viêm tức giận, hắn liền xoay người vung tay nhanh như chớp, bắn một đạo lửa xanh biếc về giải lụa, rồi men theo đó công kích thẳng lên người thiếu nữ váy hoa. Nhìn thấy cuộn lửa ảo đến, thiếu nữ váy hoa cũng lạnh mặt lại, một luồng đấu khí xanh bạc phảng phất như dung hợp từ cuồng phong và lôi đình ảo ra, hung hãn đâm vào cuộn lửa. Một tiếng nổ cực mạnh vang lên, xé toang màn không gian tĩnh mịch của núi rừng. Nhìn giải lụa bị thiêu đốt mà vẫn không đứt ra, Tiêu Viêm thản nhiên nói:
phong, lôi thuộc tính dung hợp thành đấu khí, Phượng tiểu thư của Phong Lôi Các thật danh bất hư truyền. Có thể phá tan Cửu Thiên Lôi trận của Phong Lôi Các ta, toàn mạng chạy thoát khỏi tay các chủ, người cũng không kém chút nào. Người nghĩ có đúng không Tiêu Viêm? Lời vừa dứt, những người xung quanh liền giật mình kinh hãi lắp bắp nói: Tiêu Viêm, hắn chính là tên Tiêu Viêm đã lấy mạng Trầm Vân sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm đáp: Ngươi đi đường của ngươi, ta đi đường của ta, ngươi đừng đến đây gây sự với ta, ta cũng sẽ không ra tay với ngươi. Ngông cuồng, bây giờ ta sẽ không ra tay với ngươi, ta sẽ ở Thiên Sơn Huyết Đàm chờ ngươi. Nếu ngươi ngay cả Thiên Sơn Huyết Đàm cũng chưa đến, vậy thì những chuyện mà ngươi đã làm cũng chỉ dựa vào lực lượng của người khác mà thôi. Tiếng nói vừa dứt, nữ tử váy lụa điểm mũi chân xuống mặt đất, thân hình uyển chuyển như hồ điệp bay múa, thoáng chốc lùi lại, cuối cùng biến mất trong sương mù dày đặc kia. Nhìn thấy nữ tử váy lụa rút lui, trong lòng Tiêu Viêm cũng cười lạnh một tiếng, ánh mắt đảo qua bốn phía, chậm rãi đi về một phương hướng khác. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã đi tới một nơi khác. Đang đi, cước bộ anh ấy bất chợt dừng lại. Bất ngờ, anh ấy thấy ở phía xa có một đầu ma thú lục giai đang cùng một vị nam tử giao chiến rất quyết liệt. Một người một thú nhanh như chớp giao nhau, một đạo kiếm quang chợt hiện lên rồi biến mất. Thân thể nam tử áo xám kia thẳng tắp, trường kiếm trong tay chậm rãi cắm vào vỏ kiếm ở sau lưng, mà đầu ma thú khổng lồ ở phía sau kia lại ầm ầm ngã xuống đất. Thấy vậy, Tiêu Viêm âm thầm cảm thán nói: tốc độ xuất kiếm nhanh thật. Nghe vậy, phía xa kia, thanh âm người kia vang lên nói: các hạ đã xem đủ chưa? Thấy người kia nói vậy, Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện mỉm cười đáp: ta chỉ đi ngang qua mà thôi, các hạ không cần đề phòng. Tại hạ là Đường Ưng của Vạn Kiếm Các, trông các hạ thật lạ mặt. Tại hạ Tiêu Viêm. Tiêu Viêm ư? Chính là người gần đây nhất gây náo loạn ầm ĩ cùng Phong Lôi Các. Chỉ là có một chút xung đột mà thôi, thật khiến mọi người để tâm rồi. Bây giờ cũng không phải là lúc nói chuyện phiếm, hy vọng ở Thiên Sơn Đài có thể gặp lại các hạ. Đến lúc đó có lẽ có thể hợp tác một chút. Tiếng nói vừa dứt, cũng không đợi Tiêu Viêm đáp lời, thân hình Đường Ưng chợt động, nhanh chóng lùi vào trong sương mù dày đặc, trong chớp mắt liền biến mất không thấy gì nữa. Nhìn thấy người này đi nhanh như vậy, Tiêu Viêm cũng bất đắc dĩ lắc đầu. Ngay sau đó, anh ấy cũng mau chóng hướng về phía xa bay đi. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, bất chợt xuất hiện một thân ảnh nam nhân có gương mặt dữ tợn và đều cáng. Cầm cây đao nhỏ trong tay, hắn ta khẽ vuốt nhẹ lên nó, rồi nhìn đám người phía dưới nói: đem Thông Linh Bạch Hồ giao ra đây đi, chuyện là thủ tồi hoa, chúng ta không phải là chưa từng làm. Nghe vậy, thân ảnh ở dưới khẽ quát: nằm mơ. Dứt lời, gương mặt nàng cau lại, nhìn kỹ mới thấy đây chính là Nạp Lan Yên Nhiên. Nhiều năm trôi qua, nàng vẫn như thế, chỉ là trên người quần áo đã thay đổi mà thôi. Lúc này, tình hình của nàng là vô cùng cấp bách. Xung quanh, một đám nam tử bàn tay đánh mạnh xuống mặt đất. Nhất thời, một bức tường cũng liền bao vây nàng lại bên trong. Thấy thế, Nạp Lan Yên Nhiên khẽ cau mày, chân ngọc điểm xuống mặt đất, thân thể mềm mại như con quay xoay tròn lên, kiếm khí sắc bén ầm ầm kéo đến, bùng nổ, mạnh mẽ chém vào lồng giam, khiến cho lồng giam xuất hiện nhiều vết nứt. Đối mặt với sự vây công của ba gã tứ tinh đấu hoàng, Nạp Lan Yên Nhiên cũng không dám chậm trễ, trường kiếm trong tay dưới sự bao bọc của đấu khí hùng hồn xảo quyệt mà tàn nhẫn, đâm ra nhanh như chớp. Thấy thế, đám người kia gầm lên, theo tiếng hát hạ xuống, cội đấu khí màu vàng sẫm vặn vẹo, chợt hóa thành một đầu rồng đất dữ tợn, rít gào một tiếng, ầm một tiếng liền hóa thành một đạo tia sáng bắn thẳng về phía Nạp Lan Yên Nhiên. Thế nhưng đúng vào lúc đó, từ trên trời cao, một thanh huyền trọng xích đã liền xuất hiện, sau đó lao xuống phóng thẳng vào đầu con rồng đất kia. Một tiếng nổ ầm vang, thân ảnh Tiêu Viêm cũng liền từ trong khói bụi hiện ra. Chứng kiến thân ảnh kia, Nạp Lan Yên Nhiên run lên, ánh mắt thập phần kinh ngạc. Và liệu rằng tiếp theo Tiêu Viêm sẽ làm gì? Cùng theo dõi tiếp nội dung tập 98 tại kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.